cứ vào đến mùa thu đông thì nhà tôi là thay hết một loạt dép đi trong nhà thành dép mới như thế này, và mấy năm nay nhà tôi vẫn đi loại dép này. Đây này, tôi vẫn đang còn đi đôi màu hồng này. Đó, mua thêm 2 đôi màu đen với màu nâu vì hai màu này nhìn rất là sạch sẽ luôn mọi người ạ. Giá thành thì chỉ bằng mấy cái đôi dép và tổ ong thôi, nhưng mà đi siêu êm luôn. Cái đôi này này, ở phía trước là có những cái gờ gờ như thế này nên là mọi người đi không có bị trượt chân đâu. Kể cả mọi người mùa đông mọi người đi tất nha thì nó cũng không có bị trượt. Còn phía sau mọi người nhìn giúp mình này, có những cái rãnh nước như thế này. Đó, nó bám sàn cực kỳ tốt luôn, kể cả mấy bạn đi nhà vệ sinh nhá, nó cũng không hề trượt đâu. Đôi như thế này á, dép số nguyên của mấy bạn nên là mấy bà coi này, không có một cái đường chỉ may nào cả, nên là bảo đảm với mọi người là đi nó rất là bền luôn, cực kỳ dẻo, cực kỳ êm nha. Đấy, bà nào mà hay đi khách sạn hoặc là đi resort đó thì sẽ thấy những cái đôi này rất là quen phải không? Những cái khách sạn dùng rất là nhiều luôn. Hiện tại á, là đầu mùa nên là đang còn có đủ size này, đủ màu cho cả gia đình cùng sử dụng luôn. Bà nào mà ưng rồi á, thì link tôi gắn ở giỏ hàng có cả màn hình nha.